Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách làm món cá nục sốt cà quen thuộc nhưng vô cùng bắt cơm nha. Với cách làm này, cá không bị tanh, lại thấm vị vào trong từng thớ thịt, ăn nhiều mà không hề bị ngán. Cá nục là món ăn bình dân lại giàu dinh dưỡng nữa. Nào chúng ta cùng vào bếp làm ngay món này cho cả nhà cùng thưởng thức nha các bạn. Nếu thích video, nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những món ăn tiếp theo của mình. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những đồ dùng nhà bếp mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sẽ đi sơ chế nguyên liệu nha. Mình dùng ở đây là 2 tép hành lá. Đầu hành thì mình cắt nhỏ để lát nữa phi thơm. Còn phần lá hành thì mình cắt nhỏ để lát nêm vào sau cùng ha. Mình dùng 3 tép tỏi khoảng 5g, đập dập và băm nhuyễn ra. Cà chua thì mình dùng 2 trái, khoảng 260g. Mình cắt hạt lựu để cho cà dễ tan khi rim. Băm nhuyễn ra thêm nè các bạn. Bạn nào thích thì mình có thể cho vào máy xay nhuyễn cũng được ha. Và mình cho ra đĩa luôn. Hôm nay mình dùng cá nục suông, con nhỏ thuôn thuôn như thế này. Ở đây mình chỉ có cá đông lạnh thôi các bạn. Ở Việt Nam các bạn mua được cá tươi thì chú ý lựa cá có mang màu đỏ tươi, mắt cá trong không nhớt, không có mùi hôi, thịt cá đàn hồi. Các bạn quan sát thấy cái phần vảy cá bám chặt và nó sáng óng ánh là được nha. Với cá đông lạnh như loại cá mình đang dùng thì thấy cá được cấp đông ngay sau khi cá còn tươi nên thịt cá còn khá là chắc. Cá này đã được làm sạch ruột và mang rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ cắt vây và đuôi, sau đó đem đi rửa sạch với nước muối và chanh cho sạch bán đi mùi tanh ha. Bây giờ mình sẽ đi chiên cá nè. Cho dầu vào chảo. Cho vừa dầu thôi để mình chiên xém mặt cá thôi ha. Thêm vào một ít bột bắp để chiên không bị văng dầu. Mình cẩn thận cho cá vào nè, chiên với lửa vừa. Chiên đến khi nào cá chín vàng hay mặt như thế này là được. Không chiên quá lâu khiến cá bị khô nha các bạn. Bước chiên này giúp thịt cá tạo xớ, giúp cá thơm và thấm gia vị tốt hơn khi mình rim nước sốt cà chua. Bây giờ mình làm nước sốt cà chua nữa là xong nè. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu. Dầu nóng thì mình cho hành tỏi băm vào phi thơm. Khi hành tỏi dậy mùi và săn lại, mình cho cà chua băm vào xào nè. Xào trên lửa vừa cho đến khi cà chua chín nhừ và tan dần. Sau đó mình cho vào 200ml nước dừa tươi. Bạn nào không có thì mình dùng nước thường cũng được ha. Hạ lửa một chút. Tiếp theo thì mình cho vào đây 2 muỗng canh tương cà. 3 muỗng cà phê hạt nêm, 2 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê nước mắm. Bạn nêm lại tùy theo khẩu vị gia đình nha. Tùy theo độ ngọt của nước dừa mà các bạn gia giảm lượng đường và hạt nêm cho phù hợp nha. Khuấy đều cho tan gia vị, sau đó cho cá nục vào rim. Múc nước sốt rưới đều lên mình cá, để lửa nhỏ thôi. Mình rim cá trong khoảng từ 5 đến 7 phút cho cá ngấm gia vị nha. Nhớ trở cá đều để cá ngấm đều nước sốt nha các bạn. Bạn nào thích ăn nhiều sốt hơn thì có thể thêm nước nha. Rim như vậy là được rồi nè các bạn. Mình tắt bếp luôn. Bây giờ mình dọn ra đĩa và thưởng thức thôi các bạn. Cho cá ra đĩa và rưới nước sốt lên. Rắc thêm một ít hành lá và tiêu nữa cho thơm nè.
món ăn này ăn với cơm nóng thì hết sảy luôn nha. Đĩa cá nóng hổi, sốt cà thơm thơm, lại thêm màu đỏ hấp dẫn nữa. Cá chắc không bị gãy nát nè, thịt cá mềm lại thấm vị. Nước sốt đậm đà vừa vặn kết hợp với vị ngọt tự nhiên từ thịt cá, ngon lắm các bạn. Cách làm này rất nhanh và đơn giản phải không các bạn? Cùng làm thử ngay cho bữa cơm gia đình thêm phong phú các bạn nhé. Nếu thích cách mình chia sẻ, cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ bấm vào cái chuông để đón xem nhiều video mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.